Nay chúng ta sẽ học chút xíu. Chúng ta sẽ học cái bài kinh Pháp môn căn bản Đức Phật dạy ở trong kinh Trung Bộ. Tại vì bài kinh này á, thưa chư vị, nó có cái đặc thù là nó là gốc rễ của các hiện tượng và rất quan trọng. Khi thấu đáo nó được rồi thì hành trì dễ ợt à, không có cái gì hết đó. Thì giống như 2 bằng 1 đó, 1 bằng 2, nó không có gì khó đó. Tại sao 2 bằng 1 và 1 bằng 2? Nó dễ ợt à, mà không biết thì tìm hoài không ra. Đi mò mẫm tu học mà không biết cái bài kinh này thì coi như hỏng. Khi Đức Phật thuyết pháp cho các vị Bà La Môn cái bài kinh này, thưa chư vị, nghe xong theo như trong kinh chép, các vị không hài lòng với lời Phật dạy. Phật dạy còn người ta còn không hài lòng nữa mà. Đấy, người ta không hoan hỷ với lời Phật dạy. Đây, cái điều này rất quan trọng. Đấy. Nghe Phật giảng mà còn không hoan hỷ, mà nếu không hoan hỷ thì không có giải thoát. Tại vì nó còn vướng nó mới không hoan hỷ chứ. Không, thưa chư vị, vướng cái gì đấy cho nên nó mới không hoan hỷ. Chứ nếu nó hoan hỷ nó đã giải thoát rồi. Hoan hỷ tức là không còn bị ràng buộc. Mà ở đây á, sau khi nghe xong, các vị ấy không hoan hỷ với lời Phật dạy. Đây là cái điều quan trọng chúng ta phải nhớ. Nghe pháp chúng ta có hoan hỷ không hoan hỷ, tu tập có hoan hỷ không hoan hỷ. Tu tập ra bị chồng chửi một cái thấy không hoan hỷ rồi, không? Con nó khóc không hoan hỷ rồi, chó nó kêu không hoan hỷ rồi. Mắc mớ gì tới mình? Đấy. Thế trong bài kinh này Đức Phật dạy cái gì? Bài kinh này nằm ở trong kinh Trung Bộ 1. Tiếng Anh nó dịch là The Root of All Things hay là Roots of All Phenomena, tức là cái gốc rễ của các hiện tượng, của các pháp, gốc rễ của các pháp sinh ra từ cái chỗ này. Mà thực ra theo sự nhận xét, đây là 4 tầng nhận thức. 4 tầng nhận thức. Tầng thứ nhất, Đức Phật nói người phàm phu. Người phàm phu là người như chúng ta nè, tức là không có nhận thức biết, không hoan hỷ với thiện pháp, không thấy rõ, cho nên hoan hỷ với tất cả các pháp. Nhận biết sai cho nên hoan hỷ với các pháp. Nhận biết rằng đất nước gió lửa là đất nước gió lửa, có thần, rồi có cái này có cái kia, kể cả có cả niết bàn. Và Đức Phật nói rằng những hiện tượng này không được họ hiểu thấu đáo theo thực tính, cho nên sanh khởi hoan hỷ, và hễ hoan hỷ thì dính mắc và tham ái. Nói rằng đất nước gió lửa là có thực, thần núi thần bếp là có thực, thần táo là có thực. Mà đất nước gió lửa là cái gì? Đất nước gió lửa là tứ đại, là 4 thứ cấu kết nên các cái hiện tượng của xã hội, của loài người, của vật chất, của vũ trụ. Đấy là 4 phạm trù để diễn tả sự hiện hữu. Mà ấy là phạm trù thì nó không có thực. Người ta mượn cái phương tiện cũng như 1+1=2, người ta mượn cái ký hiệu đó để nói lên cái phương trình đó. Đất nước gió lửa thể hiện được thông qua hiện tượng của các sự vật ở trên cái vũ trụ này, nhà cửa đất đai đủ các thứ, con người, đàn ông đàn bà, chó mèo. Nhưng các nhà khoa học họ nói họ đã khám phá ra mà mỗi nguyên tử đều có cái gì? 3 thứ: electron, proton và neutron, tức là điện dương, điện âm và điện trung hòa. Nó có điện âm, điện dương và một cái điện nữa, điện trung hòa, để trung hòa hai cái đối kháng.
Tức là nam nữ ưa cự nhau, vợ chồng ưa cãi nhau, nhưng có một cái thế lực nó trung hòa. Thế lực này nó có vật lý và tâm lý. Về mặt vật lý là mấy đứa con và tài sản và công việc làm. Nhiều khi cãi nhau rồi nhưng mà vì công việc làm thì cũng xóa bỏ và cùng hùn nhau là làm nhé, làm nó tan nát hết. Đấy. Có con rồi không lẽ cãi nhau hoài làm con nó khổ thì thôi cũng xí xóa đi. Đấy. Tức là nó có cái lực trung hòa. Lực trung hòa là tâm lý và vật lý. Và đây là những khái niệm, đất nước gió lửa là những khái niệm, những phạm trù. Nếu nói tới đất thì nó không phải là xương là thịt, mà đất đây là cứng hay mềm. Cứng hay mềm. Nói tới gió là phồng hay xẹp. Nói tới lửa thì nóng hay lạnh. Em mà rờ vào con người nào nó thấy lạnh ngắt là biết nó chết rồi, không còn sự sống nữa. Cho nên tất cả đều là những phạm trù lý luận để diễn tả những hiện tượng xảy ra trong vũ trụ. Nó không có thật. Nhưng vì nhận lầm, không học hiểu, cho nên người phàm phu, Đức Phật nó nhận lầm. Nhận lầm rằng đất là có thật, chồng tôi là có thật, vợ tôi là có thật, nhà tôi là có thật. Và vì nó nhận lầm là có thật cho nên nó hoan hỷ với cái sự có thật đấy. Và vì nó hoan hỷ với sự có thật đấy cho nên nó sinh ra tham ái. Tôi muốn cái tôi khoái là của tôi. Tôi muốn cái tôi thích là của tôi. Và nó quên một điều, đây là chỉ khái niệm phạm trù, nó không có thực. Và một điều quan trọng nữa là quy luật của các pháp đều là sanh già bệnh chết, tức là vô thường, nó biến đổi. Nó giống như kinh dịch đó, nó biến đổi hoài biến đổi để cân bằng. Biến đổi để cân bằng chứ không phải biến đổi để mất. Biến đổi để cân bằng. Giống như chân trái chân mặt đó, bước tới một chân thì cái chân khác phải bước tới nữa để nó cân bằng. Và nó nhận lầm, người phàm phu nhận lầm rằng đất nước gió lửa là có thiệt, cho nên sanh tâm hoan hỷ. Và vì sanh tâm hoan hỷ cho nên dính mắc, tự ngã nói rằng đất ấy là ta, ta là Nguyễn Thị A. Bây giờ chửi Nguyễn Thị B không có giận đâu, mà chửi đúng đích danh Nguyễn Thị A mày ngu quá là lập tức nổi sân liền. Đấy. Cái bà hàng xóm, bà chửi chồng bà, mình là người đàn ông đứng bên bờ bên này mình không cười không, mà mình không có buồn. Mà thử vợ mình nó chửi mình coi, không biết liền, phải không? Chồng mình nó chửi mình coi, chồng hàng xóm mà chửi bà vợ hàng xóm là mình đâu có buồn. Thí dụ như bây giờ chồng hàng xóm mà nó chửi mình cũng ít buồn. Mà chồng mình chửi mình mình buồn. Mà con mình nó chửi mình còn buồn hơn nữa. Thế tại sao vậy? Người phàm phu nhận lầm rằng đất nước gió lửa là có thật, quên rằng đó thứ là duyên sanh. Nó vì có duyên tiền kiếp cho nên kiếp này nó gặp nhau để nó trả cái món nợ kiếp trước thôi. Nó chửi để nó trả. Vạn pháp do duyên sanh, không phải tự nhiên nó chửi đâu. Kiếp trước mình đã chửi nó rồi, cái kiếp này nó chửi mình. Mà bây giờ mình nổi sân nữa là kiếp sau mình gặp nhau nữa để hai đứa cùng nhau chửi, đứa này chửi đứa kia. Kính thưa đại chúng, quý ngài có muốn vậy không? Có muốn kiếp sau gặp lại để mà chửi nhau nữa không? Để mà sân hận với nhau nữa không? Người phàm phu nhận lầm đất nước gió lửa là có thực, tức là tiếng khen tiếng chê tám ngọn gió đời, được mất hơn thua là có thực. Chồng tôi là có thực, vợ tôi là có thực, tài sản tôi là có thực. Cho nên dính mắc tự ngã hoan hỷ trong cái mình có, buồn rầu trong cái mình mất. Và cứ như vậy khởi sinh ra năng lượng. Đó, thái cực sanh lưỡng nghi đó. Tức là từ chỗ vô minh mà sinh ra cái tâm dính mắc mất còn.
Bởi vì cái chỗ này ta không thấu đáo, cho nên ta hoan hỷ, và hoan hỷ dính tới tham ái. Tham ái thì có vô minh, vô minh thì có thập nhị nhân duyên, sanh già ưu tư phiền não đủ các thứ kiếp sau nữa. Một loại người thứ nhì mà Đức Phật nói ở đây là gì nè? Đức Phật nói cái gì? Họ không hiểu thấu đáo, tức là loại người phàm phu không hiểu thấu đáo, cho nên hoan hỷ, và vì hoan hỷ cho nên tham ái, và vì tham ái cho nên hoan hỷ nếu giữ được. Đây là cái sự nhận thức thôi, nhận thức sai lầm, nói rằng các pháp đều có, và vì nhận thức sai lầm cho nên bám chấp và khoái lạc, khoái lạc về cái sự bám chấp ấy. Loại người thứ nhì Đức Phật nói là người tu tập khôn ngoan. Đối với một vị tỳ kheo, tỳ kheo ở đây nói chung hết, tức là tứ chúng ấy, Đức Phật không có phân biệt đâu. Tại vì trong lúc ngài giảng á, có một số người cũng là cư sĩ cũng ngồi ở trong đấy, có tăng có ni, cận sự nam cận sự nữ hết, cho nên Đức Phật nói chung là các vị tu tập khôn ngoan. Khôn ngoan tức là nhận xét cho kỹ, hiểu được, thấy rõ các pháp này, cho nên không hoan hỷ với chúng. Cái chỗ này rất là quan trọng, tức là tám ngọn gió đời ta không hoan hỷ được, mất hơn thua, tại vì ta biết rằng bản chất của nó đều là giả, không có thực. Sự nhận thức mới quan trọng, còn nó là cái gì không quan trọng. Nguyễn Thị A, Nguyễn Thị B không quan trọng đối với ta, nhưng ta nhận thức rằng đây là vợ ta, đây là chồng ta, là của ta, và chính vì cái của ta cho nên có tự ngã, có cái ta và có cái của ta, và có sự dính mắc, và ta được hoan hỷ nếu ta có sự dính mắc đấy. Đây là đất ta, đây là nhà ta, đây là tài sản của ta, đây là xe của ta, cho nên ta hoan hỷ. Nhà cháy thì hơi buồn, xe cháy thì cũng buồn, chồng chết thì buồn hơn, con chết thì khổ, tại vì ta nói rằng các thứ ấy là của ta, có cái ta. Cho nên người tu tập khôn ngoan, tức là các vị đang tu tập, nhận biết rằng các thứ ấy, các cái pháp ấy chỉ là giả, nó do duyên mà thành thôi. Con người ta có đất nước gió lửa nó mới thành, ngày nào không uống nước rồi thấy khát, không thở thì chết, phải không? Tức là thiếu duyên. Cái gì cũng có hết, mà thiếu cái hơi thở cái là chết liền. Nhưng mà gặp mà vẫn sân si nổi giận, tại sao lạ vậy? Quên rằng cái hơi thở ra hơi thở vào, chấm hết là cuộc đời đi mất. Tức là chúng ta không có tu tập, chúng ta không theo dõi hơi thở, không biết rằng hơi thở là sanh mạng, cho nên dễ dàng nổi sân, nổi buồn, rồi tạo nghiệp. Cái gì không vừa ý là nói liền, nó tạo nghiệp. Chồng không vừa ý vợ nói liền, nó tạo nghiệp. Kiếp này á, lỡ làm chồng á, làm phách, kiếp sau biết, kiếp sau sinh ra làm con đi rồi biết. Rồi cái bà này bà giận đó, bà không nói được, tại vì là vợ mà, đâu có dám nói, bà giữ trong lòng á, nó vào trong cái thức á, cái nó bá. Kiếp sau làm mẹ, còn chồng làm con, rồi lúc bây giờ nó dí đầu cho biết, quánh cho biết. Tức là chúng ta cứ vì những cái ngu dại chấp thủ rằng các pháp hiện hữu là có thật, cho nên sinh ra hoan hỷ hay buồn phiền. Hễ sinh ra hoan hỷ hay buồn phiền tức là đều tạo nên năng lượng để đi tái sinh. Có hai loại đó, người phàm phu và người đang tu tập. Người phàm phu tức là người không có tu tập, hàng ngày hàng giờ đều không quán chiếu hơi thở, thấy rằng á, đất nước gió lửa ta là có thực, nhưng mà thiếu cái hơi thở cái là nó chết liền á, mà không bao giờ quán chiếu hơi thở. Người có tu tập luôn luôn bám sát hơi thở, thấy rất rõ ràng đất nước gió lửa là giả, tan biến lúc nào không biết.
Và vì nhận thức được các sự vô thường ấy, cho nên không hoan hỷ, không buồn phiền. Không hoan hỷ khi nó có mặt, không buồn phiền khi nó mất đi. Ở đây có một điều mà rất là lý thú, mà là mục tiêu của bài học ngày hôm nay. Đó là Đức Phật nói về A-la-hán. A-la-hán là người đã biết rõ các hiện pháp, các hiện tượng và không hoan hỷ với chúng. Nhưng ở đây Đức Phật chia làm 4 loại A-la-hán. A-la-hán 1 biết hiện tượng và không bị ràng buộc. A-la-hán 2 được giải thoát nhờ diệt dục. A-la-hán 3 được giải thoát nhờ diệt sân. A-la-hán 4 được giải thoát nhờ diệt si. Và vì họ hiểu biết các hiện tượng rõ ràng, cho nên họ không bám chấp và không hoan hỷ. Và vì không hoan hỷ cho nên không tham ái. Ở chỗ này rất quan trọng thưa chư vị. Đức Phật trong bài kinh này, Ngài nói rất rõ có 4 loại nhận thức. Nhận thức thứ nhất của người phàm phu, chúng ta mới học rồi. Nhận thức thứ nhì của người tu tập, chúng ta cũng mới học rồi. Nhận thức thứ ba của các vị A-la-hán, và nhận thức thứ tư của các vị Phật. Ngày hôm nay chúng ta học ở cái chỗ A-la-hán, các nhận thức của các bậc A-la-hán có 4 loại nhận thức. Tại sao Đức Phật không hề nói gì về tu đạo hoàn, tư đạo hoàn, A-la-hàm ở trong cái bài kinh này, mà Đức Phật nói người tu tập, tức là các vị đang tu tập, nhận biết các pháp đều là giả, là phạm trù, lý luận, là tư tưởng, cách thức để diễn đạt, và nó không có thực, nó luôn luôn sanh diệt. Các mối tương quan của các yếu tố để tạo nên cái pháp đều sanh diệt, tức là thấy được các pháp do duyên sanh và duyên diệt. Nhưng tại sao Đức Phật không nhắc tới tu đạo hoàn, tư đạo hàm, A-la-hàm, mà Đức Phật nói thẳng vào A-la-hán? Và ở đây quý vị quan sát kỹ những lời Đức Phật dạy. 4 tầng nhận thức ở đây. Thứ nhất, nhận biết rằng các pháp đó là vô thường, nó là duyên sanh, đất nước gió lửa kết hợp lại, và nó thành trụ hoại diệt. Đủ duyên thì nó kết tụ lại, nó thành ra cái đấy, thành ra sự quan hệ ấy. Con gái phải đủ 17, 18 tuổi mới đi lấy chồng, chứ mới 2 tuổi thì đi lấy ai? Con gái 18 tuổi mới đi lấy chồng, chứ 2 tuổi đi lấy ai? Tức là nó phải đủ duyên, phải không thưa chư vị? Mà con gái xinh đẹp thì đi kiếm cái ông chồng giàu có thông minh, tức là nó phải đủ duyên. Duyên ấy ở đâu? Duyên ở nơi mắt, nơi tai, nơi mũi, lưỡi, thân đây. Vì vô minh cho nên ta khoái, ta khoái cho nên ta nhận, nhận cho nên ta thủ, cho nên ta mới ôm vào, ta mới giữ chặt. Ôm vào giữ chặt, nói rằng tôi phải lấy cho được cái người đàn bà này, tôi phải lấy cho được cái người đàn ông kia. Nếu không có cái tư tưởng ấy thì không lấy đâu. Ngay cái lúc mà gặp nhau là đã muốn rồi, nó tuyệt vời. Nếu tôi lấy được người ấy, tức là ta hoan hỷ vì sự nhận lầm vào các pháp, cho nên dẫn tới mối tương quan đấy. Vị A-la-hán là bậc đã nhận rõ hiện tượng của các pháp, nó chỉ là duyên sanh, đất nước gió lửa nó kết hợp lại mà thành, và nó đều vô thường, nó đều biến dịch, nó đều thay đổi. Và vì như vậy cho nên không hoan hỷ với nó. Biết đồ giả mà hoan hỷ gì, phải không thưa chư vị? Người đã thức tỉnh rồi, không hoan hỷ với các pháp. Và vì không hoan hỷ cho nên không tham ái. Và vì không tham ái cho nên không muốn giữ cái thứ gì ở trong chiêm bao khi đã thức tỉnh rồi. Đấy.
Nhưng mà có một điều như thế này rất quan trọng thưa chư vị, ở trong 4 tầng nhận thức này, a la hán 2, a la hán 3, a hay là 4 4, 3 tầng này, tầng thứ nhất gọi là đã nhận biết rằng các pháp đều là vô thường, duyên sanh, như huyễn, không thực, cho nên không dính mắc, không hoan hỷ. Nhưng mà a la hán 2, a la hán 3, a la hán 4, a la hán 2 là đã diệt trừ dục, a la hán 3 là đã diệt trừ sân, a la hán 4 là đã diệt trừ si. Có nghĩa là sao thưa chư vị? Không phải là a la hán nào cũng diệt hết tham sân si đâu. Cái chỗ này nè, chỉ cần diệt cái tham thôi cũng chứng a la hán rồi, diệt toàn tham không còn nữa, diệt toàn sân không còn nữa cũng chứng a la hán, mà diệt toàn si thôi cũng chứng a la hán. Có nghĩa là sao thưa chư vị? Có nghĩa là Đức Phật nhắc nhở này, hãy chọn cho mình một cái đề mục thích ứng với mình. Nếu con người mình ưa tham, nhất là tham dục, tức là cảm xúc dục lạc, khoái lạc, thì hãy chọn cái đề mục ấy mà quan sát, giữ chánh niệm trong cuộc sống hàng ngày. Tham ăn, tham ngủ, quan sát đi, rồi chuyển hóa nó đi, diệt trừ nó đi, thì chứng a la hán. Sân, quan sát nó đi, duyên gì mà nó sinh ra sân, hiểu rõ bản chất của nó, diệt trừ nó đi, thì cũng chứng a la hán. Tức là các vị ấy chỉ cần quan sát một đề mục và tiêu diệt được nó, chuyển hóa được nó thành ra trí tuệ, thì các ngài chứng a la hán. Đấy, Đức Phật nói 4 tầng như vậy. Không nhất thiết phải diệt tham sân si, chỉ cần diệt một cái thôi, mấy cái kia nó gãy hết. Diệt trừ cái tham cũng chứng a la hán. Cái tham nó sanh khởi ở đâu? Ở nơi mắt tai mũi lưỡi thân ý. Mắt nhìn đồ ăn là thích tham ăn rồi, cái tham nó sanh khởi rồi, quan sát diệt nó luôn. Ăn rồi 3 tiếng hồ nữa đi toilet nó cũng vậy à. Mà khi ăn đã thấy cục phân rồi thì không có tham đắm vào trong cái đồ ăn nữa. Biết bản chất của các pháp do duyên sanh, cái này cộng với cái kia thành ra cái tô cơm có chiên xào hủ tiếu rồi cái kia đủ các thứ mùi vị, mà đều do mắt tai mũi lưỡi của mình, chứ chẳng ở đâu hết. Rồi mình cho những thứ ấy là ngon, rồi mình tin rằng nó ngon cho nên mình sinh ra khoái lạc, mình sinh ra khoái lạc cho mình thọ lạc và hoan hỷ trong cái thọ lạc, cho nên tham ái muốn ăn nữa. Đấy, cái tham ái nó ngủ ngầm, nó kinh khủng lắm quý vị, nó sinh ra trong đời sống hàng ngày, nơi mắt tai mũi lưỡi. Tiêu diệt được cái tham, tức là ta nhìn chỉ biết nhìn thôi, nghe chỉ biết nghe thôi, tiếng chửi cũng như tiếng khen, đều như tiếng kèn đám ma. Tiếng chửi tiếng khen giống như tiếng kèn đám ma. Mà khi ta nghe được như vậy thì cái tâm ta không có hoan hỷ, không có buồn phiền. Cái xác chết có khi nào mà ở trong quan tài còn buồn phiền cái đám ma mày hát sai bản nhạc không, mày thổi kèn sai không? Có khi nào không? Có khi nào ngồi bật dậy nói ê, mấy cái đứa nhà đòn, mấy cái đứa đám ma, tụi bay thổi kèn sai rồi, có không? Tiếng khóc, tiếng cười, tiếng chê tiếng khen cũng như tiếng kèn đám ma, chẳng có gì khác. Cho nên ta chỉ nghe mà nghe, nhìn mà nhìn, phải tu tập tới như vậy. Trong cái nhìn chỉ có nhìn, trong cái thấy chỉ có cái thấy, trong cái nghe chỉ có cái nghe. Mà thấy được như vậy thì cũng như Ba Hy Giá ở trong kinh Pháp Cú Phẩm Ngàn, ngày chứng A La Hán ngày, chẳng cần ngồi thiền. Nhưng mà chúng ta ngồi thiền để làm chi? Để cho nó bớt lăng xăng, để cho chúng ta nhận biết, cho cái tâm nó, chúng ta dạy cái tâm nó, cái tâm nó phải nhớ các pháp,
đều là do duyên sanh, đất nước gió lửa. Thế thì 4 tầng nhận thức đây, 4 phẩm vị A La Hán đây, Đức Phật dạy cho chúng ta cái gì rõ ràng ràng đây? Thứ nhất, nhận biết rằng các pháp do duyên sanh nó là giả. Thứ nhì, không chấp thủ, không khoái lạc ở trong các pháp ấy. Thứ ba, không dính mắc. Và thứ tư, không nhất thiết là phải loại trừ hết tham sân si. Cố gắng loại trừ nó không nổi đâu. Chỉ cần thấy một đứa thôi, mình thích tham ăn, nay mình cứ quan sát về cái tham ăn. Ai nói gì mình cũng dễ nổi giận, quan sát về cái sân thôi. Lấy cái tham, cái sân, cái si làm đề mục để quán chiếu trong đời sống hàng ngày, để phát triển chánh niệm, tăng trưởng chánh niệm. Và chỉ cần có bấy nhiêu thôi. Nhờ chánh niệm cho nên tôi biết rằng tôi đang có sân. Mà nhờ tôi biết rằng tôi đang có sân, tức là có sự hiện hữu của tôi, có bản ngã của năm uẩn. Có năm uẩn mới sân, chứ không có năm uẩn sao sân? Không lẽ cái thùng phân di động biết đi mà nó sân? Phải không thưa chư vị? Cái thùng phân nó đâu có sân, nó thú hình nè. Ta là cái thùng phân nè, mà tại sao ta nổi sân? Và hằng hằng quán chiếu như vậy thì không có khoái lạc, không có tham ái, không có phiền não. Tiếng chê tiếng khen như tiếng kèn đám ma. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Bài học mà Đức Phật dạy cho chúng ta trong bài kinh này rất là quan trọng. Quý vị hãy cố gắng nghe đi nghe lại nhiều lần, tự quan sát với mình. Ngay cả như Niết Bàn cũng đừng có mơ tưởng. Tại vì hễ còn mơ tưởng thì còn có tham ái, còn có dính mắc. Cái gì nó đến nó đến. Các pháp do duyên sanh và các pháp do duyên diệt. Có đất nước gió lửa thì có cái thân, ăn uống ngủ nghỉ thì có cái thân. Tham đắm thì sanh khoái lạc, khoái lạc thì dính mắc tiếp sau sanh nữa. Muốn chấm dứt thì nhận biết rằng các pháp đều do duyên sanh, và duyên diệt thì pháp diệt. Gốc rễ của nó là sự nhận lầm, mà hàng ngày hàng giờ đều có nhận lầm. Cho nên tỉnh táo, tỉnh thức, tỉnh thức, tỉnh thức trong từng sát na. Muốn có sự tỉnh thức trong từng sát na thì phải có chánh niệm. Không có chánh niệm không tỉnh thức được đâu. Tiếng khen thì vui, tiếng chê thì buồn, mà đâu biết rằng tiếng chê tiếng khen như tiếng kèn đám ma.